Câu chuyện sau chia tay chẳng ai đúng sai, mà do cả hai chẳng thể cùng đến tương lai, nên đành chấp nhận nỗi đau cũng cần cho cả yêu thêm người sau tốt hơn. Cảm ơn anh vì ngày tháng qua, và cảm ơn anh vì đã để chúng mình xa. Để rồi mới biết xa ta vốn không thuộc về nhau. Chúc anh yêu được người tốt hơn, và sẽ bên anh một quãng đường dài hơn. Đừng vì những tổn thương mà tổn thương một người khác. Oh my ex hate me and I hate them back, and it's all because of me, and it's all because of me. Oh my ex hate me and I hate them back, and it's all because of me.